Trưa mùa hè, trời nóng như giang bắp, cái quạt bàn quay mệt muốn nghỉ hưu. Cả nhà gọi Điều Hòa ơi cứu với. Mây trên tường bèn sáng mắt hiền từ. Nó thổi gió như ông thần băng tuyết, làm con mèo nằm duỗi thẳng bốn chân. Ba thì nói Mát quá cho nhỏ lại, con thì kêu không, để nữa mới cần. cái remote bỗng nhiên đi mất tích, cả nhà tìm từ ghế tới sau lưng. Nó nằm đó dưới cái gối rất tĩnh, như thám tử đang trốn việc lừng khừng. máy điều hòa thổi phù phù, làm mùa hè phải chạy mất dép luôn. máy điều hòa thổi vù vù. Người đang nóng bỗng thành người biết thương, Nhưng đừng chỉnh thấp quá nghe chưa, kẹo trong nhà thành Bắc cực giữa trưa. một người đắp mền, Một người ăn kem, một người run mà vẫn nói chưa vừa. Mẹ mặc áo khoác ngồi ngay phòng khách, ba cầm remote như giữ ngai vàng. em nhỏ nói cho con thêm 2 độ. Anh lớn rằng Không, nóng quá chịu sao. máy điều hòa nghe gia đình tranh luận, Bèn tự động chuyển chế độ yên bình. thôi vừa phải như người khuyên hòa giải. Đừng vì nhiệt mà mất nghĩa gia đình. Ngoài trời nắng vẫn nhảy múa tưng bừng, Trong nhà mát như nghỉ dưỡng trên rừng. nhưng tiền điện đứng ngoài cửa nhắc khẽ. Vui thì vui, xin nhớ tắt sau lưng. Máy điều hòa thổi phù phù, Cứu cả nhà qua ngày nóng lu bù. máy điều hòa thổi vù vù. Làm mồ hôi bỏ chạy mất hình thù. Nhưng đừng quên đóng cửa lại nha, Kẹo gió lạnh đi du lịch xa nhà. một phòng mát Một lòng vui vẻ, hè oi bức. cũng hóa thành la la. Đêm nằm ngủ máy kêu êm rất nhẹ, Như hát ru bằng tiếng gió trong xanh. tôi mơ thấy mình ở miền tuyết trắng. Sáng thức dậy ôm mền như chim cánh cụt. Máy điều hòa bạn hiền mùa nóng, Nóng thổi bình an qua cửa sổ gia đình. bát vừa thôi. Cho ấm áp trong tim. Tác giả AltonNguyen. A summer noon the heat is roasting hot, The desk fan spins weary and ready to retire. the whole family cries. AC, please save us. The unit on the wall lights up with a gentle gaze, It's a breeze like an ice and snow spirit. making the cat stretch out all four paws. Dad says it's too cool, turn it down a notch. I shout. No, keep it as is, it's just right. Suddenly the remote goes missing. We search everywhere from the sofa to behind our backs. There it lies, cool as a cucumber under a pillow. The detective slacking off on the job, The AC blows a gentle steady stream. chasing the summer heat right out the door. The AC hums with a powerful rush, Turning hot, grumpy folks into sweet, loving souls. but don't set the temperature too low, Mind you, or the house turns into the Arctic at high noon. one person wraps up in a blanket. Another eats ice cream. Someone shivers yet insists. It's still not quite right. Mom wears a jacket sitting right in the living room. Dad holds the remote like he's guarding a throne. The little one says, give me 2 more degrees. The big brother argues. No, the heat is unbearable. The AC listens to the family squabble, And automatically switches to a peaceful mode. blowing gently. Like a peacemaker offering advice. Don't let the temperature ruin family harmony. Outside, the sun dances wildly in the sky. Inside, It's cool as a mountain retreat. but the electricity bill Whispers a reminder at the door. have your fun. But remember to switch it off
The AC blows a gentle steady stream, saving the family from the sweltering heat. The AC hums with a powerful rush, Making the sweat vanish without a trace. but don't forget to close the door. Lest the cold breeze wander far away. A cool room, A happy heart even the sweltering summer. turns into a cheerful tune, At night, the unit hums so softly, like a lullaby sung by the clear, cool breeze. I dream of the land of white snow, Waking up to snuggle in my blanket like a penguin. air conditioned